Quý vị và các bạn thân mến, Sư Thầy Giác Minh Luật là một người tu hành khá trẻ tuổi, như chúng ta hay gọi bây giờ là thế hệ 9X. Thầy là một người có sự giác ngộ sớm với Phật Pháp và một lòng quy y cửa Phật. Với sự uyên bác và trí tuệ của Thầy, cùng những bài giảng về đạo Phật gần gũi mang hơi hướng tuổi trẻ đã giúp rất nhiều bạn thuộc thế hệ 9X, thế hệ 2K, thậm chí là các bạn nhỏ sinh sau những năm 2010 tiếp cận gần hơn với Phật Pháp. Ngoài ra, Thầy còn có rất nhiều những cuốn sách hay về nhân sinh quan, về con đường tu hành. Thành công là vậy, nhưng lý do vì sao Thầy lại bị cấm giảng? Trong bài viết ngày hôm nay, kênh YouTube Tôn giáo Tín ngưỡng sẽ giúp quý vị và các bạn tìm hiểu rõ hơn về tiểu sự thân thế, quá trình tu hành và đặc biệt chúng ta hãy cùng nhau thảo luận về lý do mà Sư Thầy Giác Minh Luật bị cấm giảng. Thông qua nội dung chi tiết trong video sau đây. Sơ lược tiểu sử Sư Thầy Giác Minh Luật. Sư Thầy Giác Minh Luật có tên thật là Lê Văn Trúc. Thầy sinh ngày 15 tháng 8 năm 1992, nguyên quán tại tỉnh Bình Thuận. Sư Thầy là người có duyên với Phật Pháp. Thầy xuất gia ngay từ nhỏ tại Phật xá Ngọc Minh, tỉnh Bình Thuận, thuộc dòng Phật giáo Khất Sĩ. Tuy rằng Sư Thầy thuộc thế hệ 9X mang trong mình rất nhiều hoài bão, ước mơ, nhiệt huyết của tuổi trẻ, thế nhưng Sư Thầy lại dành trọn tất cả cho Phật Pháp, hướng tới mục đích cao cả nhất của nhà Phật, đó chính là truyền bá tư tưởng, suy nghĩ và cách nhìn nhận nhân sinh quan, thế giới quan qua con mắt của đạo Phật. Lý do gì mà Sư Thầy Giác Minh Luật bị cấm giảng Pháp ở Việt Nam? Quý vị và các bạn thân mến, khi tìm hiểu về cuộc đời Đức Phật Thích Ca Mâu Ni thì Ngài chính là người đầu tiên hoằng Pháp, thuyết Pháp. Đức Phật đã khuyên những vị La Hán lên đường đi hoằng Pháp, thuyết Pháp vì hạnh phúc, vì lòng từ bi, vì sự an lạc cho loài người. Từ những vị La Hán khi xưa, giờ đây chúng ta đã có thêm rất nhiều những hòa thượng, các vị chân tu, sư thầy, thuyết Pháp đến tất cả mọi tầng lớp người dân trong xã hội và trên khắp thế giới. Hiện nay, với sự phát triển của xã hội, Phật Pháp đã trở nên gần gũi hơn với mọi người. Những bài thuyết Pháp được mọi người hàng ngày hàng giờ có thể tìm thấy trên các phương tiện thông tin đại chúng. Mỗi vị tu sĩ đều có năng khiếu sở trường riêng trong việc hoằng Pháp lợi sinh. Có thầy thích là người trực tiếp giảng Pháp, lại có người thích tổ chức các khóa tu, dựng những bộ phim, vở kịch đề tài Phật Pháp. Lại có những người sáng tác các bài hát hay về đạo Phật. Những điều này giúp cho đại chúng, các tầng lớp trong xã hội từ trẻ em tới người già, từ sinh viên đến những người đang đi làm, từ tầng lớp công nhân tri thức đến giới văn nghệ sĩ đều có thể tiếp cận được với Phật Pháp theo cách mà họ thấy thoải mái nhất. Cũng như vậy, đối với các vị giảng sư thì có người thuyết Pháp thu hút giới tri thức, có thầy lại thuyết Pháp thu hút giới bình dân, cũng có thầy thuyết Pháp thu hút giới học sinh, sinh viên. Tùy theo nhân duyên và khả năng thuyết giảng của mỗi người mà phù hợp với từng đối tượng nhất định. Những vị giảng sư thuyết Pháp thu hút được giới trẻ ngày nay không nhiều, các vị giảng sư rất khéo léo nắm bắt được tâm tư, tình cảm, lời Pháp chạm đến trái tim của giới trẻ, cho nên đã thu hút rất nhiều các bạn trẻ hiện nay tìm tới Phật Pháp. Hiện nay, tại Việt Nam chúng ta, có được bao nhiêu tăng ni mà khi nhắc đến tên họ của các thầy giới trẻ cảm thấy gần gũi và quan tâm. Tôi chắc chắn số đó không có nhiều, những thầy thuyết Pháp mà các bạn trẻ hiện nay quan tâm và tìm tới các chùa để nghe trong các khóa tu có một số cái tên như Sư Cô Giác Lệ Hiếu, Sư Thầy Giác Minh Luật, Đại Đức Thích Tâm Nguyên. Theo Hòa Thượng Thích Chân Tính, Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tại một số địa phương đã đưa ra quyết định cấm Sư Thầy Giác Minh Luật giảng Pháp trong Phật sự của họ. Tuy nhiên, không rõ liệu thông tin này có đúng hay không. Nhiều Phật tử, trong sự tò mò và quan ngại, đã liên lạc với Cổng Thông tin Giáo hội Phật giáo Việt Nam để tìm hiểu thêm về vấn đề này. Tuy nhiên, Ban biên tập, bảo trì bản tin đã khẳng định rằng Ban Thông tin Truyền thông Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam không nhận được thông tin liên quan. Nếu thông tin về việc cấm giảng Pháp là chính xác, nhiều người tự đặt ra những câu hỏi quan trọng. Liệu Sư Minh Luật có vi phạm pháp luật hay không? Có phạm trọng giới Ba La Di hay không? Đặc biệt, nếu không có vi phạm những điều này, vấn đề là gì đã khiến một người xuất gia, một học giả Phật tử, không được thuyết giảng? Hòa Thượng Thích Chân Tính đã từng chia sẻ, Sư Thầy Giác Minh Luật rất có duyên với giới trẻ, đặc biệt có sức thu hút đối với các bạn sinh viên. Theo một số nguồn thông tin, giáo hội cho rằng Sư Thầy Giác Minh Luật bị cấm giảng vì thuyết giảng quá nhiều về đề tài tình yêu, không phù hợp với những người xuất gia. Nếu đúng với những thông tin trên thì chúng ta cùng nhau nhìn nhận một chút. Thứ nhất, xét về mặt xã hội, về quyền con người thì đất nước chúng ta là một đất nước xã hội chủ nghĩa. Mọi công dân đều có đầy đủ mọi quyền công dân và quyền lợi gần nhất ở đây chính là tự do ngôn luận, tự do báo chí. Con người được tự do trình bày ý kiến của bản thân, được phép phản biện và lên tiếng tranh đấu cho những gì chưa hợp lý tổn hại đến lợi ích của bản thân hay cộng đồng. Đồng thời những phát ngôn đó không được gây tổn hại đến lợi ích hợp pháp của các cá nhân, tập thể cũng như của quốc gia.
Vậy chúng ta hãy cùng nhìn nhận một cách khách quan những bài giảng pháp của sư thầy Giác Minh Luật. Bạn có thấy những bài giảng đó có gây tổn hại đến ai hay không? Theo quan điểm của tôn giáo tín ngưỡng, những nội dung bài giảng của sư thầy Giác Minh Luật không làm tổn hại đến bất kỳ ai, đặc biệt là các bạn sinh viên, những người quan tâm nhất đến các bài giảng của thầy. Những bài giảng đó chỉ giúp cho người ta hướng thiện, hướng thượng, sống tốt hơn. Trong nội dung bài giảng không hề động chạm đến những vấn đề nhạy cảm như tôn giáo chính trị hay những vấn đề thô tục nhạy cảm. Vậy thì việc cấm sư không được thuyết pháp nữa khác gì với việc cấm nói, cấm trình bày quan điểm và ý kiến cá nhân của một công dân bình thường đang sống trong một đất nước dân chủ như đất nước chúng ta. Thứ hai, các bạn hãy cùng tôn giáo tín ngưỡng xét về nội dung các bài giảng pháp của sư thầy Giác Minh Luật. Mỗi vị giảng sư sẽ phải căn cứ vào đối tượng chúng sinh mình hướng đến để có những bài thuyết pháp phù hợp nhất. Một bài thuyết pháp thành công thì phải là bài pháp được người nghe cảm nhận và công nhận. Chúng ta không thể đánh đồng tất cả các bài thuyết pháp, không phải bài pháp nào cũng phù hợp cho tất cả mọi lứa tuổi người nghe. Có những bài pháp dành cho những người già, có bài pháp dành cho các em nhỏ. Trong Phật giáo đó gọi là phù hợp căn cơ. Với giới trẻ, những con người đang căng tràn nhựa sống, đang mong ước mang sức trẻ cống hiến cho đất nước, cho dân tộc. Vị giảng sư cần phải biết thính chúng của mình hôm nay đang hướng đến điều gì để có những bài giảng cho phù hợp, nói đúng tâm lý của họ. Điều đó sẽ giúp cho họ đạt được mục đích đang khao khát, đang hướng đến một cách đúng đắn và phù hợp với lẽ phải theo đúng giáo pháp, như vậy mới có thể thu phục được nhân tâm. Khi giới trẻ bây giờ đang hướng đến tình yêu đôi lứa, đến hạnh phúc gia đình, thì vị giảng sư đó sẽ dùng các bài pháp phù hợp căn cơ nhất để hướng dẫn các bạn trẻ cách thức có được một tình yêu trong sáng, không tà dâm. Tình yêu chung thủy, tình yêu đạo đức, những tình cảm đôi lứa tốt đẹp, cùng với đó là tình yêu quê hương đất nước. Tình yêu đối với Phật Pháp giúp xây dựng và gắn kết các mối quan hệ bạn bè, đồng nghiệp, tình thương giữa con người với con người. Những đề tài này thật sự rất gần gũi, thiết thực và cần thiết cho giới trẻ. Các bạn thân mến, không phải ai đến với đạo Phật cũng để xuất gia tu học, ai cũng cầu giải thoát. Chúng ta, những con người bình thường đến với đạo Phật vì giáo lý đúng đắn của Đức Phật, đưa ra những phương pháp trị liệu giúp chúng ta vượt qua những khó khăn, bế tắc về tinh thần trong những giai đoạn của cuộc đời. Cuộc sống xô bồ của xã hội khiến chúng ta ngột ngạt, đôi khi tìm đến cửa chùa chỉ để tìm lại sự bình lặng trong tâm thức, qua tiếng chuông chùa, tiếng gõ mõ tụng kinh và cái không khí trong lành của nhà chùa. Mỗi con người khác nhau đều có những mối nặng lòng khác nhau. Chính vì vậy mà mỗi vị giảng sư đều phải thật khéo léo hướng dẫn người khác một cách hợp lý để giúp cho cuộc sống của họ trở nên tốt đẹp hơn. Hòa thượng Thích Chân Tính từng chia sẻ, pháp vị cũng giống như món ăn vậy, người ta sẽ không ăn nếu người ta thấy không hợp khẩu vị và sở thích. Giới trẻ đang quan tâm đến tình yêu đôi lứa, tình yêu gia đình thì chúng ta phải nói về tình yêu đôi lứa và tình yêu gia đình một cách tốt đẹp lành mạnh. Những hướng dẫn cụ thể đến từ sự chắt lọc những lời dạy cao quý của Đức Phật qua kinh điển. Những giảng sư hiểu được tâm lý và niềm khao khát hướng đến điều gì của các bạn trẻ sẽ có thể tháo gỡ những vướng mắc, giúp họ vượt qua những cạm bẫy, sóng gió, bất hạnh trong tình yêu đôi lứa, tình yêu gia đình. Như vậy nếu lấy lý do sư thầy có những bài thuyết pháp về tình yêu mà bị cấm giảng là không hợp lý, không thuyết phục. Trên thực tế có rất nhiều các thầy cũng có những bài giảng về tình yêu rất hay, rất thu hút, có nhiều thầy còn hướng dẫn rất chi tiết. Nhưng chưa thấy giáo hội lên tiếng, phê bình hay chỉ trích và thậm chí bị cấm giảng như sư thầy Giác Minh Luật, hay là những vị này họ có chức quyền, có thế lực nên không ai dám động đến. Còn sư thầy Giác Minh Luật chỉ là một tu sĩ trẻ bình thường, không có chức vị gì nên bị gây khó khăn và cấm cản. Còn một nguyên nhân nữa về việc sư thầy Giác Minh Luật bị cấm giảng mà tôn giáo tín ngưỡng được biết đó là trong bài thuyết pháp của mình, sư thầy Giác Minh Luật làm thính chúng cười quá nhiều bằng những câu nói nổi tiếng trên các trang mạng xã hội, những ngôn ngữ của giới trẻ. Mỗi giảng sư khác nhau đều có cách giảng, cách truyền đạt khác nhau, mỗi giảng sư là mỗi âm sắc. Không có một tiêu chuẩn nào đặt ra bắt buộc các giảng sư phải giống một người nào đó cả. Cố Thiền sư Thích Nhất Hạnh có cách giảng khác, thầy Thích Pháp Hòa lại có một cách giảng khác. Nhưng điều cốt lõi họ mang đến cho các thính chúng chính là sự bình an trong tâm thức, con người được hướng đến cái thiện, thấm được cái hay, cái đẹp trong những lời răn dạy của đạo Phật. Đặc điểm của sư thầy Giác Minh Luật là trong các buổi giảng pháp của mình, sư thầy luôn làm cho thính chúng cười nhiều, hội trường sôi động đúng với tính chất của tuổi trẻ. Nhờ đó mới hấp dẫn và thu hút được giới trẻ, khi tinh thần thoải mái, vui vẻ thì các bạn trẻ mới say mê, mới thích thú với việc nghe pháp. Đó chính là sự thành công của sư thầy Giác Minh Luật để đưa các bạn trẻ đến gần với Phật Pháp hơn. Vậy ý kiến của bạn ở vấn đề này là gì? Hãy chia sẻ quan điểm của bạn với tôn giáo tín ngưỡng để chúng ta cùng tiếp tục thảo luận.
quá trình tu hành và những thành tựu của sư thầy Giác Minh Luật. Là một người đệ tử cửa Phật, thầy Giác Minh Luật luôn theo đuổi con đường học tập và nghiên cứu Phật Pháp của mình. Hiện tại, sư thầy Giác Minh Luật đã tốt nghiệp chương trình cử nhân BA, chuyên ngành triết học Phật giáo tại Đại học MCU Thái Lan. Trong quá trình học tập tại đây, sư thầy cũng là một trong những tăng sinh Việt Nam có thành tích học tập xuất sắc khi liên tục nhận được nhiều học bổng do nhà trường trao tặng. Với sức trẻ và tấm lòng theo đuổi trí thức của mình, sư thầy vẫn đang tiếp tục theo học tại một trường đại học ở Mỹ. Việc du học ở một phương trời xa xôi cũng gặp rất nhiều áp lực vì bản thân sư thầy chưa tiếp xúc với môi trường này quá lâu, còn rất nhiều điều cần sư thầy trải nghiệm và thích nghi. Sư thầy chưa chính thức làm trụ trì tại một ngôi chùa nào cả. Ngoài thời gian học tập ở Mỹ, thì sư thầy Giác Minh Luật cố gắng tạo điều kiện để tổ chức các khóa đào tạo, thuyết pháp cho người Việt Nam sinh sống tại Hoa Kỳ vào những ngày Chủ nhật. Trong những thời gian còn lại, sư thầy Giác Minh Luật dành thời gian với đam mê viết sách của mình. Sư thầy đã cho ra mắt rất nhiều cuốn sách hay về Phật Pháp và cách nhìn nhận của Phật giáo về nhân sinh quan. Sư thầy Giác Minh Luật đã xuất gia khi còn rất trẻ, sự nghiêm túc trong tu tập, cùng với đó là tình yêu và đam mê với Phật Pháp. Sư thầy đã tích lũy được rất nhiều kiến thức về Phật học trong thời gian tu hành. Với sự nhiệt huyết của tuổi trẻ và tâm nguyện chia sẻ những kiến thức cao sâu của đạo Phật đến với nhiều người hơn, nên thầy đã thành lập câu lạc bộ mang tên Nhân Sinh khi mới chỉ 18 tuổi. Câu lạc bộ là nơi quy tụ của các bạn trẻ, học sinh, sinh viên yêu thích Phật giáo và mong muốn làm những việc tốt để giúp đỡ mọi người. Trong quá trình hoạt động của câu lạc bộ của mình, thầy đã tổ chức rất nhiều các buổi chia sẻ, thảo luận, kết bạn và thực tập thiền định, giải thích về sự uyên bác của đạo Phật cho mọi người. Nhờ đó, sư thầy Giác Minh Luật đã giúp cho câu lạc bộ duy trì hoạt động trong suốt nhiều năm. Năm 2013 là một năm đặc biệt đối với sư thầy Giác Minh Luật. Những cố gắng cống hiến của sư thầy cho cộng đồng đã được công nhận. Sư thầy Giác Minh Luật chính thức được xướng danh là tài năng trẻ của Việt Nam trong lĩnh vực văn hóa và hoạt động xã hội. Những giải thưởng, khen ngợi từ nhiều cơ quan báo chí không những trong nước mà có cả những bài báo nước ngoài đã góp phần làm nổi bật hơn và giúp sư thầy có thể đến gần hơn với những tấm lòng hướng đạo. Những cuốn sách nổi tiếng của sư thầy Giác Minh Luật. Sư thầy Giác Minh Luật đã cho ra đời nhiều đầu sách hay về Phật Pháp, mang âm hưởng Phật giáo dành riêng cho người trẻ tuổi hiện đang yêu quý đạo Phật và một lòng hướng thiện. Các tác phẩm này đã hòa vào dòng chảy của văn học tuổi teen với văn phong vô cùng nhẹ nhàng, vui nhộn, thú vị và gần gũi với người đọc. Từ đó các tác phẩm này đã mang đến một sinh khí mới khá thú vị về chủ đề Phật giáo, giúp đáp ứng nhu cầu của đại bộ phận giới trẻ hiện nay yêu thích và muốn quan tâm tìm hiểu đạo Phật. Năm 2015, với cuốn sách Nếu trở thành tu sĩ, chính là tác phẩm đầu tay của sư thầy, tuy không gây tiếng vang lớn nhưng đây chính là sự ấp ủ trong 5 năm của vị sư trẻ. Cuốn sách nói về cuộc sống bình dị và đơn giản nhưng thấm tình đạo vị, thêm chút hồn nhiên nơi cửa đạo của một vị xuất gia trẻ. Với lối văn nhẹ nhàng, giản dị nhưng sâu sắc sẽ mang mới cho độc giả một cái nhìn mới về đời sống thanh cao của tu sĩ nơi cửa đạo thông qua những câu chuyện, bài học, để độc giả có thể chiêm nghiệm và rút ra những lợi ích thiết thực mà quyển sách này mang lại. Năm 2016, sư thầy Giác Minh Luật lại tiếp tục cho ra mắt đầu sách Chú Tiểu Pháp Đăng. Ở cuốn sách này, sư thầy lại cho chúng ta cảm nhận về nhân sinh quan qua đôi mắt ngây thơ của những chú tiểu, sự hội ngộ, sự chia xa, sự quan tâm bảo bọc của vị sư già đức hạnh đối với bọn trẻ. Những câu chuyện đời thường bình dị nhưng chất chứa rất nhiều bài học. Trải dài hơn 130 trang sách, tác giả đã dẫn dắt người đọc vào trong từng câu chuyện ngắn tiếp nối nhau đầy xúc động về những cảnh đời khác nhau của các chú tiểu, khi được hội ngộ và chung sống dưới một mái chùa lá nghèo đơn sơ dưới chân đồi qua sự bảo bọc của một vị sư già hiền lành đức hạnh. Năm 2017, cuốn sách Giác Ngộ dành cho những người trẻ tuổi của sư thầy Giác Minh Luật mang tên Khổ răng mà khổ dứa được xuất bản. Cuốn sách gây tiếng vang lớn trong giới trẻ lúc đó. Những câu chuyện về những nhân vật đời thường được phản ánh qua lăng kính lạc quan và trong sáng. Chúng ta luôn vội vã với cuộc sống cơm áo, gạo tiền mà đôi khi quên mất rằng chúng ta cũng cần những giây phút lặng yên dành cho chính bản thân mình. Cuốn sách được tái bản rất nhiều lần, không chỉ những người trẻ tuổi mà rất nhiều người lớn tuổi cũng tìm thấy được sự bình yên trong đó. Năm 2023, sư thầy Giác Minh Luật tiếp tục đem đến cho những người yêu Phật Pháp cuốn sách Vẻ đẹp của sự cô đơn. Cuốn sách là sự trải lòng của sư thầy trong quá trình tu hành, nơi thầy trải nghiệm sự cô đơn và coi nó như một phần cuộc sống của mình. Không trốn chạy, không lẩn tránh, sư thầy đón nhận những điều đến và đi trong đời mình một cách rất nhẹ nhàng, tìm thấy chính mình để mình trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình. Những bài giảng nổi tiếng nhất của sư thầy Giác Minh Luật. Bên cạnh việc học tập, sáng tác và những hoạt động cống hiến cho cộng đồng,
thì sư thầy Giác Minh Luật còn giảng dạy về Phật giáo cho đông đảo tăng ni, Phật tử cả trong và ngoài nước. Những bài giảng được rất nhiều những trang mạng xã hội chia sẻ. Đặc biệt, sư thầy còn được rất nhiều các bạn trẻ quan tâm với những câu nói hot trend được thầy ứng dụng vào bài giảng giúp bài giảng trở nên gần gũi hơn, dễ tiếp thu và ghi nhớ hơn. Một số bài giảng hay nhất của sư thầy Giác Minh Luật phải kể đến như Mình là gì của nhau, Vẻ đẹp của sự cô đơn, Vượt qua áp lực cuộc sống, Niềm tin chưa bao giờ cạn, Sống đừng hối tiếc. Nội dung video trên kênh Tôn giáo tín ngưỡng đến đây xin phép được khép lại. Nếu thấy video hay xin các bạn hãy nhấn like, bình luận và chia sẻ để lan tỏa nội dung video này tới cộng đồng. Quý vị và các bạn nhấn đăng ký kênh và nhấp vào biểu tượng chuông dưới góc phải màn hình để nhận được thông báo những video tải lên mới nhất. Cảm ơn quý vị và các bạn.